Nàng cáo biến hình siêu đỉnh. Trix biến hình. Ồ, nhìn sợi dây chuyền phát sáng kìa. Trix, let's power. Đó là sức mạnh của cô ấy. Thật là ngầu quá đi. Cô ấy đeo lên một tấm mặt nạ. Áo quần của cô ấy biến đổi. Đầu cô ấy mọc ra hai cái tai cáo thật là dễ thương. Cô ấy biến hình thành người cáo. Ngã xuống vì mệt mỏi. Biến hình thật mệt mỏi. Cô ấy cần đi sữa. Cô gái ong biến hình siêu lạ. Cô gái tóc vàng tạo dáng. Ồ, kẹp tóc ong đẹp đấy. Cơn gió thổi bay tóc cô gái. Ôi giời, nhìn quả tóc bay có giả chân không cơ chứ. Áo quần của cô ấy biến đổi. Cô ấy là công chúa ong. Cô ấy mang lên một chiếc mặt nạ, tay được bọc với găng tay đen. Hôm nay biến hình mà nhảy nhót thế kia thì kẻ xấu chạy hết rồi.